Bản tin COVID-19 ngày mùng 6 tháng 9, 9.730 ca ra viện, 18 tỉnh có tín hiệu tích cực. Bộ Y tế cho biết, ngày mùng 6 tháng 9 cả nước ghi nhận 12.481 ca mắc mới COVID-19, giảm 624 ca so với ngày hôm qua. Đến nay có 18 tỉnh thành qua 14 ngày không có ca nhiễm mới, không có ca lây nhiễm thứ phát. Tính từ 17 giờ ngày mùng 5 tháng 9 đến 17 giờ ngày mùng 6 tháng 9, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 12.481 ca nhiễm mới, trong đó 4 ca nhập cảnh và 12.477 ca ghi nhận trong nước, với 8.099 ca cộng đồng. Cụ thể, tại thành phố Hồ Chí Minh, 7.122, Bình Dương 2.194, Đồng Nai 871, Long An 857, Tiền Giang 234, Kiên Giang 201, Tây Ninh 134, Khánh Hòa 97, Đồng Tháp 95, An Giang 87, Đắk Lắk 79, Cần Thơ 70, Đà Nẵng 63, Bình Thuận 48, Hà Nội 42, Phú Yên 34, Quảng Ngãi 31, Bình Phước 28, Bà Rịa, Vũng Tàu 22, Quảng Bình 21, Trà Vinh 20, Thừa Thiên Huế 14, Gia Lai 13, Sóc Trăng 13, Nghệ An 12, Thanh Hóa 11, Cà Mau 10, Bình Định 9, Vĩnh Long 9, Bạc Liêu 9, Bắc Ninh 7, Lâm Đồng 4, Bến Tre 4, Ninh Thuận 3, Đắk Nông 3, Sơn La 2, Quảng Nam 2, Kon Tum 1, Bắc Giang 1. Như vậy trong 24 giờ qua số ca nhiễm ghi nhận trong nước giảm 624 ca. Tại thành phố Hồ Chí Minh tăng 896 ca, Bình Dương giảm 1.346 ca, Đồng Nai giảm 372 ca, Long An tăng 101 ca, Tiền Giang tăng 101 ca. Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 536.788 ca nhiễm, đứng thứ 51 phần 222 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 159 phần 222 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 5.457 ca nhiễm. Trong đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 532.490 ca, trong đó có 298.683 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Đến nay có 9 phần 62 tỉnh, thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước. Bắc Kạn, Tuyên Quang, Lai Châu, Hòa Bình, Yên Bái, Hà Giang, Thái Nguyên, Điện Biên, Vĩnh Phúc có 9 tỉnh, thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua. Thái Bình, Hải Phòng, Phú Thọ, Kon Tum, Hà Nam, Hải Dương, Quảng Ninh, Lào Cai, Hưng Yên, 5 tỉnh, thành phố ghi nhận số mắc cao là thành phố Hồ Chí Minh 258.536, Bình Dương 134.627, Đồng Nai 29.420, Long An 25.942, Tiền Giang 10.805. Về tình hình điều trị, trong ngày có 9.730 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 301.457. Theo thống kê sơ bộ, số bệnh nhân nặng đang điều trị là 6.407 ca, trong đó, thở oxy qua mặt nạ 4.128, thở oxy dòng cao HFNC 1.196, thở máy không xâm lấn 142, thở máy xâm lấn 909, ECMO 32. Về số bệnh nhân tử vong trong ngày, tổng hợp số liệu tử vong do các sở y tế công bố trên CDC KCB, Việt Nam ghi nhận 311 ca tử vong tại thành phố Hồ Chí Minh 233, Bình Dương 39, Khánh Hòa ngày 5 và mùng 6 tháng 9 có 7, Đồng Nai 6, Long An 5, Tiền Giang 5, Kiên Giang 3, Đồng Tháp 2, Đà Nẵng 2, Cần Thơ 2, Sóc Trăng 2, Bình Định 2, Hà Nội 1, Vĩnh Long 1, Tây Ninh 1. Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 13.385 ca, chiếm tỷ lệ 2,5% so với tổng số ca mắc và cao hơn 0,4% so với tỷ lệ tử vong do COVID-19 trên thế giới, 2,1%. Đến nay, Việt Nam đã tiêm được 22.012.123 liều vaccine, trong đó tiêm một mũi là 18.673.340 liều, tiêm mũi 2 là 3.338.783 liều.